Thuật toán học máy và AI ngày càng được tin tưởng để hỗ trợ hoặc đưa ra các quyết định cực kỳ quan trọng. Vì vậy, chúng tôi muốn đảm bảo rằng càng nhiều càng tốt. Chúng không có các dạng thiên vị không mong muốn, chẳng hạn như thiên vị về giới tính, thiên vị về dân tộc, v.v. Những gì tôi muốn làm trong video này là chỉ cho bạn một số ý tưởng để giảm bớt hoặc loại bỏ các hình thức thiên vị này trong Word Embedding. Khi tôi sử dụng thuật ngữ thiên vị trong video này, tôi không có ý nói đến ý nghĩa thiên vị phương sai của từ thiên vị. Thay vào đó, tôi muốn nói đến sự thiên vị về giới tính, dân tộc, khuynh hướng tình dục. Đây là một nghĩa khác của từ thiên vị so với nghĩa thường được sử dụng trong các thảo luận kỹ thuật về học máy. Nhưng để làm rõ vấn đề, chúng ta đã nói về cách Word Embedding có thể học các phép loại suy như đàn ông với phụ nữ và da trắng với nữ hoàng. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu bạn hỏi nó, đàn ông là để lập trình viên máy tính thì phụ nữ là để làm gì? Và vì vậy, các tác giả của bài báo này, Tolga Bullock-Bassi, Kai Quay Chang, James Yu, Venkitus Saligramer và Adam Carley đã tìm thấy một kết quả có phần kinh khủng này. Trong đó một Word Embedding đã học có thể đưa ra kết quả đàn ông là để lập trình viên máy tính thì phụ nữ là để nội trợ. Và điều đó có vẻ không đúng. Và nó củng cố một khuôn mẫu giới tính rất không lành mạnh. Và sẽ tốt hơn nhiều nếu thuật toán đưa ra kết quả đàn ông là lập trình viên máy tính thì phụ nữ cũng là lập trình viên máy tính. Và họ cũng tìm thấy cha là bác sĩ thì mẹ là gì. Và kết quả thực sự đáng tiếc là một số Word Embedding đã học được sẽ đưa ra kết quả mẹ là y tá. Vì vậy, Word Embedding có thể phản ánh sự thiên vị về giới tính, dân tộc, tuổi tác, khuynh hướng tình dục và các thiên vị khác của văn bản được sử dụng để huấn luyện mô hình. Một vấn đề mà tôi đặc biệt tâm huyết là sự thiên vị liên quan đến địa vị kinh tế xã hội. Tôi nghĩ rằng mỗi người, dù bạn xuất thân từ một gia đình giàu có hay một gia đình có thu nhập thấp hoặc bất cứ đâu ở giữa, tôi nghĩ mọi người nên có cơ hội tuyệt vời. Và bởi vì thuật toán học máy đang được sử dụng để đưa ra các quyết định rất quan trọng, chúng đang ảnh hưởng đến mọi thứ. Từ tuyển sinh đại học đến cách mọi người tìm việc, làm đến đơn xin vay vốn. Liệu đơn xin vay vốn của bạn có được chấp thuận hay không? Đến hệ thống tư pháp hình sự, thậm chí cả hướng dẫn tuyên án. Thuật toán học đang đưa ra các quyết định rất quan trọng. Và vì vậy, tôi nghĩ điều quan trọng là chúng ta cố gắng thay đổi thuật toán học để giảm bớt càng nhiều càng tốt, hoặc lý tưởng nhất là loại bỏ các loại thiên vị không mong muốn này. Bây giờ, trong trường hợp Word Embedding, chúng có thể thu nhận sự thiên vị của văn bản được sử dụng để huấn luyện mô hình. Và vì vậy, sự thiên vị mà chúng thu nhận được sẽ có xu hướng phản ánh sự thiên vị trong văn bản do con người viết ra. Trong nhiều thập kỷ, trong nhiều thế kỷ, tôi nghĩ nhân loại đã đạt được tiến bộ trong việc giảm bớt các loại thiên vị này. Và tôi nghĩ có lẽ may mắn cho AI. Tôi nghĩ chúng ta thực sự có những ý tưởng tốt hơn để nhanh chóng giảm bớt sự thiên vị trong AI so với việc nhanh chóng giảm bớt sự thiên vị trong loài người. Mặc dù tôi nghĩ chúng ta không hề hoàn thành đối với AI cũng như vậy, và vẫn còn rất nhiều nghiên cứu và công việc khó khăn cần phải thực hiện để giảm bớt các loại thiên vị này trong quá trình học tập của chúng ta. Nhưng những gì tôi muốn làm trong video này là chia sẻ với bạn một ví dụ về một tập hợp các ý tưởng từ bài báo được tham khảo ở phía dưới của Bullock-Bassi và những người khác về việc giảm bớt sự thiên vị trong Word Embedding. Vì vậy, đây là ý tưởng. Giả sử rằng chúng ta đã học được một Word Embedding. Vì vậy, từ người giữ trẻ ở đây, từ bác sĩ ở đây, chúng ta có từ bà ở đây, và ông ở đây, có lẽ từ bé gái được nhúng ở đó, từ bé trai được nhúng ở đó, và có lẽ cô ấy được nhúng ở đây, và anh ấy được nhúng ở đó. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta sẽ làm là xác định hướng tương ứng với một sự thiên vị cụ thể mà chúng ta muốn giảm bớt hoặc loại bỏ. Và để minh họa, tôi sẽ tập trung vào sự thiên vị về giới tính. Nhưng những ý tưởng này có thể áp dụng cho tất cả các loại thiên vị khác mà tôi đã đề cập trên slide trước. Vì vậy, trong ví dụ này, và vậy làm thế nào để bạn xác định hướng tương ứng với sự thiên vị đối với trường hợp giới tính? Những gì bạn có thể làm là lấy vector embedding cho he và trừ vector embedding cho she vì điều đó khác nhau về giới tính, và lấy e nam, trừ e nữ, và lấy một vài trong số này, và tính trung bình chúng, đúng không? Và lấy một vài trong số các khác biệt này, và về cơ bản là tính trung bình chúng. Và điều này sẽ cho phép bạn tìm ra trong trường hợp này rằng cái gì trông giống như hướng này là hướng giới tính hoặc hướng thiên vị.
Trong khi hướng này không liên quan đến sự thiên vị cụ thể mà chúng ta đang cố gắng giải quyết. Vì vậy, đây là hướng không thiên vị. Và trong trường hợp này, hướng thiên vị, hãy coi đây là một không gian con một chiều, trong khi hướng không thiên vị, đây sẽ là một không gian con 299 chiều, được không? Và tôi đã đơn giản hóa một chút phần mô tả trong bài báo gốc. Hướng thiên vị có thể có số chiều lớn hơn một chiều. Và thay vì lấy trung bình như tôi đang mô tả ở đây, nó thực sự được tìm thấy bằng một thuật toán phức tạp hơn gọi là SVD hoặc phân tích giá trị SINGULYAS, có liên quan chặt chẽ đến. Nếu bạn quen thuộc với phân tích thành phần chính và sử dụng ý tưởng này tương tự như PC hoặc thuật toán phân tích thành phần chính, sau đó bước tiếp theo là bước trung hòa. Vì vậy, đối với mỗi từ không mang tính định nghĩa, hãy chiếu nó để loại bỏ sự thiên vị. Vì vậy, có một số từ vốn dĩ nắm bắt giới tính. Vì vậy, những từ như bà, ông, bé gái, bé trai, cô ấy, anh ấy, bạn biết đấy, giới tính là bản chất trong định nghĩa. Trong khi có những từ khác như bác sĩ và người giữ trẻ mà chúng ta muốn chúng trung lập về giới tính. Và thực sự trong trường hợp tổng quát hơn, bạn có thể muốn các từ như bác sĩ, người giữ trẻ trung lập về dân tộc hoặc trung lập về khuynh hướng tình dục, v.v. Nhưng chúng ta sẽ chỉ sử dụng giới tính làm ví dụ minh họa ở đây. Nhưng vì vậy, đối với mỗi từ không mang tính định nghĩa, điều này về cơ bản có nghĩa là không phải những từ như bà và ông, vốn thực sự có thành phần giới tính rất hợp lý bởi vì theo định nghĩa, bà là nữ và ông là nam. Vì vậy, đối với những từ như bác sĩ và người giữ trẻ, chúng ta hãy chiếu chúng lên trục này để giảm thành phần của chúng hoặc loại bỏ thành phần của chúng theo hướng thiên vị, để giảm thành phần của chúng theo hướng nằm ngang này. Vì vậy, đó là bước trung hòa thứ hai. Và sau đó, bước cuối cùng được gọi là cân bằng hóa. Trong đó bạn có thể có các cặp từ như bà và ông hoặc bé gái và bé trai. Nơi bạn muốn sự khác biệt duy nhất trong embedding của chúng là giới tính. Và vậy tại sao bạn muốn điều đó? Chả trong ví dụ này, khoảng cách hoặc sự tương đồng giữa người giữ trẻ và bà thực sự nhỏ hơn khoảng cách giữa người giữ trẻ và ông. Và vì vậy, điều này có thể củng cố một sự thiên vị không lành mạnh, hoặc có lẽ không mong muốn rằng bà kết thúc việc giữ trẻ nhiều hơn ông. Vì vậy, trong bước cân bằng hóa cuối cùng, những gì chúng ta muốn làm là đảm bảo rằng các từ như bà và ông đều có độ tương đồng chính xác giống nhau, hoặc khoảng cách chính xác giống nhau so với các từ nên trung lập về giới tính, chẳng hạn như người giữ trẻ hoặc chẳng hạn như bác sĩ. Vì vậy, có một vài bước đại số tuyến tính cho điều đó, nhưng về cơ bản những gì nó sẽ làm là di chuyển bà và ông đến một cặp điểm cách đều trục ở giữa này. Và vì vậy, hiệu quả của việc đó là bây giờ khoảng cách giữa người giữ trẻ so với hai từ này sẽ hoàn toàn giống nhau. Và vì vậy, nói chung, có nhiều cặp từ như thế này: bé bà, bé ông, bé trai, bé gái, hồi nữ sinh, hồi nam sinh, thời con gái, thời con trai, chị gái, anh trai, cháu gái, cháu trai, con trai, mà bạn có thể muốn thực hiện thông qua bước cân bằng hóa này. Vì vậy, chi tiết cuối cùng là làm thế nào để bạn quyết định từ nào cần trung hòa. Ví dụ, từ bác sĩ có vẻ như một từ bạn nên trung hòa để làm cho nó không đặc trưng cho giới tính hoặc không đặc trưng cho dân tộc. Trong khi các từ bà và ông không nên được làm cho không đặc trưng cho giới tính. Và cũng có những từ như dâu. Đó chỉ là một sự thật thống kê rằng đàn ông có nhiều khả năng có dâu hơn phụ nữ. Vì vậy, có lẽ dâu nên gần với nam hơn nữ. Và vì vậy, những gì các tác giả đã làm là huấn luyện một bộ phân loại để cố gắng tìm ra những từ nào là định nghĩa của những từ nào là nên cụ thể về giới tính và những từ nào thì không nên. Và hóa ra hầu hết các từ trong tiếng Anh không mang tính định nghĩa, có nghĩa là giới tính không phải là một phần của định nghĩa. Thực tế có một tập hợp con tương đối nhỏ các từ như thế này: bà ông, bé gái, bé trai, hồi nữ sinh, hồi nam sinh, v.v. không nên được trung hòa. Và vì vậy, một bộ phân loại tuyến tính có thể cho bạn biết những từ nào cần chuyển qua bước trung hòa
để chiếu hướng thiên vị này ra, để chiếu nó lên không gian con 299 chiều về cơ bản này. Và sau đó cuối cùng, số lượng cặp bạn muốn cân bằng hóa, con số đó thực ra cũng tương đối nhỏ. Và ít nhất là đối với ví dụ về giới tính, việc tự tay chọn hầu hết các cặp bạn muốn cân bằng hóa là khá khả thi. Vì vậy, thuật toán đầy đủ phức tạp hơn một chút so với những gì tôi trình bày ở đây. Bạn có thể xem bài báo để biết đầy đủ chi tiết, và bạn cũng có thể thử nghiệm một vài ý tưởng này trong các bài tập lập trình. Tóm lại, tôi nghĩ rằng việc giảm bớt hoặc loại bỏ sự thiên vị của thuật toán học của chúng ta là một vấn đề rất quan trọng, bởi vì các thuật toán này đang được yêu cầu hỗ trợ hoặc đưa ra ngày càng nhiều quyết định quan trọng hơn trong xã hội. Trong video này, tôi đã chia sẻ chỉ một tập hợp các ý tưởng về cách tiến hành cố gắng giải quyết vấn đề này, nhưng đây vẫn là một lĩnh vực nghiên cứu tích cực đang diễn ra của nhiều nhà nghiên cứu. Vậy đó là tất cả cho các video của tuần này. Chúc bạn may mắn với các bài tập lập trình của tuần này, và tôi mong được gặp lại bạn vào tuần tới.